Dẹp mẹ đi. Dẹp mẹ đi. Dẹp mẹ đi.刚结束高考的大连男孩郑俊树，他的出现会扭转目前导师战队的排名吗？我天生嗓子粗，小时候就爱去动物园模仿狮子老虎叫，幻想自己就是勇敢的小狮子王。从小到大，我最爱的就是唱歌，到现在我还会模仿老虎叫练共鸣，喵，乌鸦叫，啊啊，练真假声。可就为学唱歌，我和我爸产生了很大的分歧。直到他当面听我唱完一首歌，对我说：“小树，也许你是对的，我愿意和你一起冒一次险。”我要成为我爸的骄傲，郑俊树，加油！啦啦啦啦啦啦，黑猫警长，啦啦啦，来来来，来来来，当当当，棒棒棒。蹦蹦蹦，咚咚咚，飘飘飘，飘飘飘，咻咻咻，追追追，追追，带滴带，咚滴咚。谢谢你们，选我，选我，选我。卷干，卷干卷。Tập ban đối chân này, dân rùm khỉa vì phía bắt đá cả ta, bằng cớt nơi cầm nút của ai cột cổ rụp ní, cho lòng tam festival bản năng tục ngố, nâng bắn ọc ấm bốc cho năm đi. Chuyển về kênh trước khi chuyển. Em thắc mắc là tại sao em mới đang giới thiệu tên bài hát thôi mà ban giám khảo đã chọn em rồi. You what? Một nấc nữa. Giảm tiền cái chuyện ghi bóng. Giảm một nấc nữa. Ôi dạ mẹ đấy!